Lời đầu tiên không nói không biết xin gửi tới quý vị khán giả lời chúc Tết mến thương, thân ái và nồng nhiệt nhất. Chúc quý vị một năm mới an khang thịnh vượng, có tiền, không có dịch, âm tính với Covid và dương tính với phát tài nhé. Wow, vậy thì cuối cùng chúng ta đã đến tới tháng 2 của năm 2021 và sự điên rồ của năm 20 vẫn không có dấu hiệu dừng lại nha quý vị. Ai nói năm nay là năm mới chứ đối với Kiên Trịnh thì ngày nào tôi được chích vaccine ngày đó mới là ngày đầu tiên của năm 2021. Đó chỉ là đối với cá nhân của tôi thôi. Còn đối với Tổng thống Biden và nội các của ông thì những người này đã bắt đầu vào nhiệm kỳ đầu tiên với quá nhiều chuyện phải làm và quá nhiều thứ để dọn dẹp sau 4 năm long trời lỡ đất của Donald Trump. Và mấy nay Kiên Trịnh cứ nghe là 100 ngày đầu của Tổng thống, 100 ngày đầu của Tổng thống. Ủa vậy thì cái đó nó có gì quan trọng mà sao ai cũng nói hết trơn vậy Cookie? Anh hỏi hay quá, để Cookie giải thích cho anh và quý vị nha. 100 ngày đầu tiên của Tổng thống rất quan trọng bởi vì nó là phép đo thành công. Số 1, để xem thử coi ông Tổng thống mới này có giữ bao nhiêu lời hứa ông đưa ra lúc còn tranh cử hay không. Và Biden đã hứa rất là nhiều. Nào là đánh bại virus corona, nào là bảo vệ môi trường, nào là xây dựng lại nền kinh tế, tăng mức lương tối thiểu. Thì theo kinh nghiệm của em á, nếu mà hứa nhiều quá mà chưa làm được gì cả thì mình dễ thành con ma nhà hậu hứa lắm nha. Vậy thì để cho Biden không làm con ma nhà hảo hứa thì mình phải kiểm điểm là Biden làm được gì trong 3 tuần đầu tiên và những bước tiếp theo của ông là gì nha. Đầu tiên, chúng ta phải nhắc đến đại dịch coronavirus. Biden sẽ tận dụng đạo luật sản xuất quốc phòng để mua đồ bảo hộ cá nhân mới cho bệnh viện, dùng dụng cụ thử nghiệm virus và tăng tốc việc tiêm chủng vaccine. Biden cũng đã ra sắc lệnh bắt buộc đeo khẩu trang trên khuôn viên chính phủ và ở sân bay, cũng như trên các hình thức vận chuyển khác. Bây giờ còn có luật mới rằng yêu cầu các khách du lịch quốc tế xét nghiệm âm tính trước khi họ được nhập cảnh Hoa Kỳ. Thứ ba, ông cũng muốn tăng cường nỗ lực thu thập và cập nhật nhanh dữ liệu liên bang cho các trường học, tạo ra một bản thống kê công cộng để công khai về số ca, số người phép xét nghiệm và tiêm chủng cũng như số người bị nhập viện. Và trong những ngày đầu tiên, Biden cũng đã chỉ đạo chính phủ tái gia nhập Tổ chức Y tế Quốc tế WHO, đó là tổ chức mà Donald Trump đã rút ra vào đầu năm ngoái. Đây là biểu trưng cho việc tái cam kết toàn cầu của Biden trên vai trò lãnh đạo, chứ không phải là phá hoại như vị tổng thống 45 đã làm. Biden nói với WHO là nước cờ này cố nhân tôi đi sai cho tôi đi lại được không? Và tiến sĩ Anthony Fauci đã có bài phát biểu trước WHO với tư cách là người đứng đầu của phái đoàn Hoa Kỳ, và ông cũng chính là chuyên gia y tế về bệnh truyền nhiễm hàng đầu của chính phủ. Ông đã trình bày về cách chính quyền dự định làm việc với WHO như thế nào để cải cách và ứng phó với coronavirus nhằm thúc đẩy sức khỏe toàn cầu cũng như an ninh y tế. Quý vị ngán nghe về tin cháy rừng ở Cali hay là bão lụt ở Việt Nam chưa? Cookie thì Cookie ngán lắm rồi. Thì liên quan đến Hiệp định Khí hậu Paris, Biden sẽ ký sắc lệnh để tái gia nhập hiệp định này. Ông muốn thực hiện cam kết chiến dịch trở lại Hiệp ước Khí hậu toàn cầu. Trước đây, người tiền nhiệm Trump là người ủng hộ dầu mỏ, khí đốt và than đá. Chính quyền của ông đã rút khỏi những nỗ lực toàn cầu này. Sẽ mất 30 ngày để Hoa Kỳ chính thức gia nhập lại. Rồi bây giờ mình nói chuyện quốc tế xong rồi, bây giờ mình quay vô mình nói chuyện trong nhà nước Mỹ tiếp nha. Tổng thống Biden đã thu hồi một trong những lệnh hành pháp executive order đầu tiên của Trump về nhập cư. Đây là chủ đề mà mình quan tâm lắm nè. Và qua đó tuyên bố rằng những người nhập cư không có giấy tờ có mặt tại Hoa Kỳ trước năm 2021 sẽ được xem xét cấp thẻ xanh và có thể trở thành công dân. Ước tính có khoảng 11 triệu người đang nằm trong diện này. Ngoài ra, Biden còn đưa ra các chỉ dẫn cho Sở Di trú nhằm giảm thời gian mà nhiều người phải chờ đợi và giảm 1,2 triệu trường hợp đang tồn đọng trong các tòa án di trú. Nhưng mà việc nới lỏng nhập cư hợp pháp không có nghĩa là Biden đang cổ võ cho việc nhập cư bất hợp pháp. Đây là hai thứ cực kỳ khác nhau nha quý vị. Bởi vì Biden cho biết rằng việc trục xuất những cá nhân làm mối đe dọa cho an ninh quốc gia và an toàn công cộng vẫn sẽ được xảy ra. Ngoài ra, ông vẫn sẽ cung cấp và gửi viện trợ phát triển cho các nước Trung Mỹ. Để làm gì?
Bởi vì nếu các nước ở Trung Mỹ phát triển và cuộc sống dễ dàng hơn thì người dân ở đó không cần phải liều mạng để đi di cư bất hợp pháp sang Mỹ nữa. Tin này gửi vô người bị Houston, không biết người ta có ủng hộ không anh? Chắc là không, tại vì người ta không biết, tại vì người ta chưa ai nói, nhưng mà giờ mình nói là phải Cho nó biết. chưa biết. Đúng rồi. Cho nó chưa biết đúng không? Ok, cái tiếp theo là cái topic mà Cookie rất là yêu thích, đó là nợ sinh viên. Tại cũng đang nắm một cục nợ trong ngân hàng. Cookie ngập đầu quý vị, ngập đầu. Cái này là cái đầu trên đen nợ của Cookie. Biden đã yêu cầu Bộ Giáo dục gia hạn tạm dừng các khoản trả nợ vay của liên bang cho những sinh viên đến ít nhất là ngày 30 tháng 9 thưa quý vị. Các khoản vay nợ này tính tổng thể là 1.5 ngàn tỷ đô la. Nó sẽ không bị bắt buộc phải thanh toán, cũng sẽ không tích lũy bất kỳ khoản lãi nào, và tất cả các hoạt động đòi nợ sẽ tạm dừng cho đến hết tháng 9. Cho nên gần Tết thì quý vị muốn quỵt nợ cũng là thời gian hoàn hảo nha. Một trong những lời hứa trên đường vận động của Biden là sẽ xóa nợ sinh viên. Hiện ông muốn xóa khoảng 10.000 đô la cho mỗi cá nhân. Thì Cookie cũng mong tin này lắm. Nhưng hiện tại con đường xóa nợ nhìn rất là chông gai ở Quốc hội, mặc dù đa phần người Mỹ lại ủng hộ chính sách này. Và tiếp theo chúng ta sẽ nói về việc trì hoãn tịch thu nhà ở cũng như trục xuất người thuê nhà. Và theo một cuộc khảo sát của Cục Điều tra Dân số về các hộ gia đình thì có rất nhiều gia đình đang gặp khó khăn về vấn đề này. Gần 12% chủ nhà có thể chậm thanh toán mortgage và gần 20% người thuê nhà đang trả tiền chậm. Và việc tịch thu và di dời nhà sẽ được trì hoãn cho ít nhất là hết tháng 3. Các quy định của liên bang cũng sẽ đảm bảo rằng mọi người có thể ở trong nhà mình ngay khi họ không có đủ khả năng chi trả tiền nhà hoặc các hóa đơn hàng tháng. Biden cũng đang tích cực kêu gọi Quốc hội mở rộng hỗ trợ cho những người thuê nhà. Tại vì sao? Chúng ta không thể đuổi những người thuê nhà khỏi nhà của họ trong cái giữa đại dịch được. Có nhiều nghiên cứu đã cho rằng nếu chúng ta đuổi ai đó ra khỏi nhà hoặc trục xuất những người thuê nhà thì họ lại phải chuyển sang ở nhà của ai đó, và việc đó lại làm tăng sự đông đúc trong khu dân cư và tăng khả năng lây nhiễm của Covid. Nói nghe Biden lên xong nhiều chính sách thay đổi, đổi mới quá, nghe tốt dễ sợ. Chắc là mình sẽ không cần làm gì nữa đâu quý vị. Ngồi chơi xơi nước để Biden làm gì. Nhiều khi không nói không biết kiểu này dẹp tiệm luôn chứ còn gì để nói nữa đâu. Anh bình tĩnh nha. Nhưng với tư cách là công dân dưới một thể chế dân chủ như Hoa Kỳ, mình không thể nào mà bắt giò ngồi xơi nước trong khi mình thánh hóa một chính trị gia. Mình phải bắt họ chịu trách nhiệm với những lời hứa mà chính họ đã đưa ra trên con đường tranh cử. Đúng vậy, Cookie, dù dân chủ hay cộng hòa thì họ vẫn là những người đại diện của người dân, cho nên chúng ta phải thay đổi cách nhìn về những người lãnh đạo chính phủ. Không ai là thánh, không ai là hoàn hảo, và họ hoàn toàn có thể sai và thất hứa. Và nếu chúng ta không nói khi họ sai và thất hứa thì chúng ta sai. Và nếu chúng ta không nói thì ắt hẳn sẽ không biết. Xin cảm ơn quý vị đã xem, và nhớ like và subscribe ở YouTube và trên Facebook của nhóm nha. Chúc mọi người có một cái Tết vui vẻ, đầm ấm với gia đình. Bye bye.